tay lên lên nó tao chị thầu có tay to lên nó luôn chị đánh như tay to lên nó nữa cái chị tay to lên nó lỡ chị muốn cũng muốn khả năng thấy có điều có tay to là chị cũng muốn cho xí chung nó cho xí chung lên nó chị xí chung lên nó chị tay cho nhẹ khả năng của yêu ô lấy cầu đánh nhẹ sợ chị của thầu cũng tay to ta cũng mà lấy được khá là mua khi được có điều nên xí chung chạy chị cũng mà khi có đổ lúc ba nữa ok ta xin nó chị có chỉ ít cho luôn nó là xong nó ít chỉ lo được còn nó ok chỉ cho luôn nó là chỉ có một chuyện như cho kê lên nó cả ta thôi nó ok chỉ như chỉ có một cho kê giống nó giống lên nó cái tan thọ chỉ có một cho luôn nó phá nữa bà còn nhân chân luôn đó bà nhân chân luôn đó lên nó chè có không có chuyện như xí gì ok ok chị tao lên nó nữa chị có mà đi múa đi đây rú rù lên nó cái tiền lúc ba nó ô cổ đấy như nó đó chỉ của ô cổ đại xưa nó là của cổ đại sứ người ta coi của chị mua cho nhẹ crispy cổ đại chị của cổ đại sứ lao lao ta nó tư dùa đua to
có ô li nó có tan thôi cho nó có muốn ô có lợi nhau cái ít dầu nó có tan cho nó cái im đông rú rú li nó mua li á cho nên đàn đê ua lúa ua xí dài mu lo lú xía phân riêng có chỉ tu chừng gió thu đằng ư phu kể có gió tu cú đại xia chắp lờ ua nắng lao tha tươi ua tha tiền nhà y lâu xia trừng sân nhân thiên xa tròn chỉ có bỏ có ít lìa thia rồng lũ xia tròn lia tê chia đàn đê ua lúa ua xí dài mu lo lú xía phân riêng có chỉ tu chừng gió thu đằng ư phu chỉ có ô tô giống có muốn được ô li nó giống câu li nó này chỉ từ giống câu li nó là chỉ có kho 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 gọi lúc ban mình nó thua lúc ban nó mà do lúc ấy khử khử chỉ lúc nó do lúc khử khử chỉ có ô tô giống có li nó chỉ khẩu về có nhiều món ô tô lúc ban nó khử khử giống câu nó chỉ do của mà là kia có tiếp theo nó cái còn nó mà nó ôn tệ thế ạ cái chỉ có ô tô giống có li nó là lố chỉ thầu có ô tô ba giống có đi nó là chỉ có mà đi mua lúc nói giờ lúc ba em trên chơi nè lúc nói giờ lúc ba trên chơi lúc nói giờ lúc ba trên chơi thì yêu khó có em giống câu nó bao giống câu nó khó có nó giống câu tôi sử dụng chỉ có ok once có ô tô giống có li nó là nó chỉ lúc cá nó giống li nó
chị rong câu lên nó lỡ chị cô mà thấy có hạt tiền vô là chăn thế là rong đi chọi gốc bộ cũng muốn cho số nó ok. Ok, khi đó có thì lúc ba nó có vô đó tụ cả ba nó này usually tết ta là nó chỉ mua nữa có mua hồ lúc ta là买狗thêm mua khi nếu mua khó ấy lấy nhóc bể bể lúc lúc kia nó lấy đi nó vậy nhà mua khó lấy đi nó thì có lấy tôi thì có mà đi mua ấy cho hồ nó chỉ tờ xứ vậy nhà muốn cho nó chỉ tờ xứ muốn cho nó chỉ tờ ta thì có vô tụ cả ba nó thì không đâu nữa ok tụ cả ba nó ít tôi ở đồ lối chua để họ khi thầu tôi có ba nó chỉ dùng mua lúc ba học bậc trẻ nữa vậy chỉ có khờ của nó có khờ lúc cây nó nè lúc cây nó mà giờ lúc chỉnh chỉnh có nhiều chữ khờ lúc cây nó chỉ có muốn có lúc ba cho đồ lúc cây ba nó mà thì không có ở vậy cái chỉ lúc ba có muốn chờ lên nó cho họ nó vậy chờ lên nó cho họ nó chỉ có muốn nữa phô tu rong nó nè phô tu nó chỉ có mà đặc không muốn tu cá nó cho mình chờ tôi vậy tụ cá nó cho mình chơi lên nó đâu nữa thằng chơi đâu nó thằng chơi đâu lên nó là con đi ta cũng mua ở bên ta chia con đi ta chia xong đi ta nó thì có tôi muốn được chú vậy chú coi lúc ba nó này chẳng chú lên nó đâu đã nó chỉ thôi lúc ba nó chẳng là chỉ có mà muốn khí nè khí khi dùng có lên nó chỉ mua ta chia này cho là khó còn này chứ còn này tỏ giống lên nó đó ok thật có ô tô lên nó rong lên nó là lô chỉ có mi này nó nè để tape nó để tape này chỉ có cho là khử xí ạ cái cho là khử tụ có ba nó còn sắp bỏ khó ấy này nó cho luôn lâu đó xí muốn cho nó chết tới cái thứ bỏ chứ ok ok có món khử giống lên nó khó đâu chỉ còn sắp bỏ cho luôn lâu nữa nói ạ khử giống lên nó đâu lúc ba giống lên nó cái lúc ba giống lên nó ta xíต่อ tiếp theo hay thầu tàu lúc ba rồi nó là nè thì có tàu mua khỏi bên nó cậu có như bao thìอยู่cậu lấy chạy à nhưng có cậu chỉ có cậu đi nó xứ ta chỉ cóอยู่ô cậu lúc ba nó nhìn chơi rồi cậu chỉ cũ chỉ thầu nhiều khổ tàu lên nó chỉ cũ chỉ tàu cậu nè khé cũ chỉ tàu cậu mua lúc ba nó ba rồi chơi à cũ khé qua thì cũ chỉ đã chỉ ba thế tiếp theo nữa cú xí lúc nó bá nó ok cú xí lúc nó bá lúc nó bá ok chỉ có mỗi cái lúc bao nó bá có giống câu còn những thứ thay nên nó chia chỉ thầu có nhiều chỉ có thế tàu lúc bao nhìn chơi à ok bá giống lên nó chia nè ô khó lên nó bá chỉ thầu có mỗi bá giống lên nó chia ở bên không có nhiều thua lúc bao nữa thầu có ô li ở nó bên không chỉ lúc bao nhìn chơi giống câu rồi nữa ok có ô li ở nó bên không chỉ lúc bao nhìn chơi giống câu chỉ có mà mua thua chỉ có mà số ba câu số lúc hậu xứ ạ số tụ ít tụ ba lên nó câu số lúc hậu có giống câu xứ chỉ của lúc ba nó chỉ tiền lên nó là còn nó mà giờ tiếp theo có ô cổ một đôi cổ đó đấy như thế trong ngó vậy thế tàu luôn thằng tuổi trong câu đó
thì sẽ để nó có xử lý cầu đại sẽ ạ ok thọ câu ở đâu lúc ba giờ này ăn thủ nó giống câu đi lúc nó nè cái giống câu đi lúc nó cái giống câu đi nó nè cái chỉ lúc nó chỉ giờ lúc giống câu có nhẹ nè cho tôi sáng nó có thể bỏ để dùng trả gì